Đáng lẽ ra video này sẽ là về Xbox Full Screen Experience. Đơn giản là nó biến Windows thành một cái máy chơi game. Nhưng rồi có một người xuất hiện, một người đã khai phá cho tôi một con đường mới. Đó chính là tận dụng môi trường của xe, gọi tắt của Xbox Full Screen Experience để chạy Play Night. Điều đó có nghĩa là cái máy chơi game của tôi sẽ còn có thể xịn hơn nữa. Tất nhiên, nếu bạn chưa xem video này thì hãy đi xem mau đi. Nó sẽ giải thích khá thứ trong video này. Mau lên, đi. Bạn không muốn xem và chỉ muốn biết thêm về xe thôi á? Thôi được rồi, ngắn gọn thì tôi đã tự build một cái PC và biến nó thành một cái máy chơi game có cách hoạt động, giao diện và có cả game của Nintendo, PlayStation, Xbox cái thứ. Và hôm nay chúng ta sẽ kết hợp nó với xe. 2-3 thằng nghèo ở chui. Ý tưởng của bạn giờ là của tôi. Bạn biết gì không? Tôi sẽ che tên bạn xuyên suốt video rồi đè tên tôi lên trên. Ý tôi là trên đời làm gì có thứ gì tốt đẹp thế này. Cơm dân tận miệng á. Lần cuối cùng tôi được ăn cơm miễn phí là hồi tôi còn ở trong Đáng lẽ ra tôi phải nhận ra sớm hơn chứ. Máy chơi game và máy chơi game chắc chắn tụi nó phải có một cái mối liên kết gì đó. Được rồi, phải có lý do gì đó mà tôi mới không đụng vào xe. Vấn đề chính là Xbox. Vì là Xbox nên nó chỉ nhận vài controller nhất định và chỉ có mỗi giao diện Xbox. Thư viện game không nhiều, thêm giải lập mất khá nhiều thời gian nữa. Và điểm tôi ghét nhất đó chính là nó có quảng cáo. Tiền mạng tôi đóng nó để làm việc khác chứ không phải để có quảng cáo. Thà dùng Steam Big Picture còn hỗ trợ tay cầm và game tốt hơn. Tất nhiên là nó cũng có điểm ăn tiền. Nó tối ưu Windows khiến hệ thống chiếm ít tài nguyên hơn. Nói thì dễ chứ chúng ta sẽ phải kiểm chứng xem nó có đáng không. Nếu bỏ qua Xbox thì sẽ có một giao diện ở phía sau khá là sạch, giống như là khi xóa shell vậy. Có nghĩa là chúng ta sẽ không cần phải xóa shell nữa. Cũng đồng nghĩa với việc là không cần phải thêm lệnh rườm rà và Play Night. Và thời gian mở máy cực kỳ nhanh. Chỉ với mấy cái đó thôi đã đủ để tôi quên sạch nhược điểm của nó rồi. Hôm nay mục tiêu của tôi là nâng tầm cái máy chơi game này lên một tầm cao mới. Mục tiêu của tôi là khắc phục nhược điểm của xe, như là việc hỗ trợ tay cầm chưa tốt, giao diện gò bó và không có đa dạng game. Kết hợp và tối ưu xe với hệ thống của tôi để tăng tốc thời gian mở máy. Tôi phải phá đảo được thời gian 35 giây của người này. Rồi, bọn tôi không có dùng chung một cấu hình. Của tôi là PC, còn của bạn này là handheld. Vậy nên tôi sẽ so cả thời gian trước khi tối ưu và sau khi tối ưu. Máy của tôi hiện tại chạy khá tốt nhưng thời gian mở máy hơi lâu. Đây thực sự là một cách hay để bắt đầu một video. Wow, sao lại có cái này? Bạn có biết rằng 90% các lỗi đều có thể sửa bằng cách restart máy không? Tôi thờ là cái số của tôi nó hay thật. Chẳng lẽ do tại nhiều game lậu nên giờ máy bị dính virus rồi? Tôi đã mất rất nhiều thời gian để tải toàn bộ những game này. Lỗi của Steam. Cái cửa sổ đó là cái trang quảng cáo lúc mở Steam ấy. Mày vãi. Khoan, vậy sao Play Night lại báo lỗi? Ủa cái file mở Play Night full screen của tôi đâu rồi? Play Night đã bị xóa hoàn toàn. Không phải tai nạn, đây là một vụ giết người có chủ ý. Hung thủ không để lại dấu vết, không có cảnh báo. Điều đó có nghĩa là hung thủ đang nằm trong số chúng ta. Không phải ai cũng có thể khiến một người biến mất như vậy. Chỉ có những kẻ với quyền lực và được tin tưởng tuyệt đối mới có thể ra tay. Hung thủ chính là ngươi. Chính là ngươi. Ok, tôi sẽ bỏ thêm một Play Night vào danh sách loại trừ của Windows Defender. Welcome back. Biết ngay là do Windows mà. Tranh thủ trong lúc mọi thứ còn đang hoạt động, tôi sẽ xem thử Windows nó đang chạy thế nào. Hiện tại chúng ta đang sử dụng khoảng 7GB RAM với Play Night và Steam chạy ở sau. Giờ thì tôi sẽ tải Xbox Full Screen Experience. Ở trên mạng có rất là nhiều hướng dẫn. Tổng kết lại thì chúng ta có hai cách như sau. Một là đăng ký tham gia Windows Insider Program, cho phép bạn được cập nhật và trải nghiệm sớm những tính năng của Windows sẽ có trong tương lai. Tôi không khuyến khích cách này. Bạn thử nghiệm thì chắc chắn là nó sẽ không quá ổn định. Và bạn thấy Windows thường nó chạy như thế nào rồi chứ? Hồi nãy nó còn lấy xóa Play này sau lưng tôi nữa kìa. Và làm vậy đồng nghĩa với việc là bạn cho phép họ theo dõi tất cả nhất chỉ nhất động của bạn. Nhưng mà họ biết, họ luôn biết. Thật ra lý do chính là vì có rất nhiều người làm theo nhưng vẫn không hiện xe. Với tôi thích chờ Microsoft ra bản chính thức rồi cập nhật luôn một thể. Bởi vì xe mới đang tối ưu cho handheld thôi, nên sẽ có một số trục trặc về kích thước màn hình. Thế nên chúng ta có cách thứ hai, sử dụng Xbox Full Screen Experience Tool. Chương trình này là tối giản của Vive Tool với chức năng mở Xbox và Fix Panel để chỉnh lại kích thước màn hình cho phù hợp. Đây là cách đơn giản, nhẹ nhàng và nhanh nhất, không cần cập nhật do có hỗ trợ bạn 24H2 và tình cờ thay, máy tôi cũng vậy. Nhưng mà sẽ có mấy cảnh báo sau, mọi người vẫn nên cân nhắc trước nhé. Mấy link hay code gì có trong video thì tôi sẽ để hết ở trong mô tả video nên mọi người khỏi phải tìm và hỏi. Và làm ơn đừng có xuống comment hỏi. Giờ thì tại thôi, có bạn nhẹ hơn nếu mọi người thích. Xong. Giờ chỉ với một cú nhấp chuột tôi sẽ có Retort. Tôi không nghĩ nó đơn giản như vậy. Nó đi rồi. Choose Home App. Xbox.
Không sao, tôi đã lường trước việc này rồi. Nhưng mà nó có ô lựa chọn, có nghĩa là bản chính thức nó sẽ cho phép bạn chọn phần mềm theo ý bạn thay vì chọn mỗi Xbox. Giờ nó bắt buộc phải chọn Xbox thì mới cho chạy xe, thế nên chúng ta phải chịu thôi. Tôi sẽ restart để vào xe. Yo, nhìn gọn vãi. Cũng ra gì phải đấy Microsoft à. Nhấn Win Tab thì bạn có thể chuyển cửa sổ như vậy, nhưng mà bạn nên giữ lâu lâu tí cho nó hơi giật. Nhiều lúc tôi đang chuyển tab mà nó tự thoát ra desktop luôn. Ồ, tắt Xbox thì nó lại tự mở Xbox á, là nó bắt buộc phải mở Xbox à? Thế thì không ổn, chúng ta sẽ phải tìm cách khắc phục được vấn đề này. Mấy cái này chỉ mở khi về lại desktop, thảo nào máy nó tối ưu hơn. Đầu tiên chúng ta sẽ phải khắc phục vấn đề giao diện về hỗ trợ tay cầm. Giao diện tôi dùng ở đây là Play Night. Nó có thể thêm ngay bên ngoài giả lập và có thể tùy chỉnh giao diện theo ý thích để hỗ trợ tay cầm. Tôi sẽ sử dụng khả năng hỗ trợ tay cầm của Steam. Mở Play Night qua Steam là chúng ta sẽ có Play Night với chức năng hỗ trợ tay cầm của Steam. Ngoài ra, xe có tính năng tắt game khá là tiện nếu bạn không biết cách map nút Steam để tắt game. Giờ là lúc làm theo hướng dẫn. Tại một file Steam Autorun Jailbreak, file này sẽ bắt buộc Steam phải mở chạy sớm nhất vì Steam còn cập nhật các thứ nữa. Nó cứ báo lỗi. Có thể là do trong Regedit nó chưa có cái file Steam backend này. Vậy thì tôi sẽ tạo thủ công thử. Ok, chạy đi. Vẫn không được. Vậy thì thủ công 100%. Đấy được chưa? Rồi, file thứ hai sẽ là file để chạy Play Night. Copy, dán vào. Tiếp theo là một file nữa cho Steam. Hả? Sao lại có tận hai cái Steam? Nguyên do theo bạn ấy là chạy bằng Steam Rec thì nó vẫn hiện cửa sổ, nên tạo thêm một file VBS nữa để nó chạy ẩn. Ok, vì xe có nền ở sau khá là ưng ý tôi rồi nên tôi quyết định là không cần đặt shell về rỗng nữa. Vậy nên chúng ta sẽ không cần lệnh này. Có vẻ cô đã xong. Giờ có bị bọn nó vào file start. Bạn có thể truy cập nó bằng cách nhấn Win or rồi nhập shell startup. Những file trong này sẽ tự chạy sau khi login vào máy. Giờ vào setting, tìm cái startup và nó sẽ hiện hai file Play Night với Steam hidden, đổi thành start at login. Và thế là chúng ta đã làm hết theo hướng dẫn. Giờ là thứ mà tôi sẽ phải tự mình giải quyết. Xbox. Trong đây bạn ấy không nói gì về Xbox cả, có nghĩa là máy handheld có hỗ trợ đổi ứng dụng trong settings, hoặc là bạn ấy đang chạy đè Play Night trên Xbox. Nhưng mà thế thì lại tốn thêm tài nguyên. Vậy thì chúng ta chỉ cần tắt Xbox đi là được. Hey ChatGPT, viết lại cho tao đi. Tôi nghĩ tôi còn tra cứu thêm trên mạng. Tôi vừa thấy cái này khá là hay. Tuy là không liên quan tới việc tắt Xbox nhưng mà người này có cách khá là độc đáo để chạy Steam đè lên Xbox. Lưu lại cái đã. Có thể dùng Any FSA. Nó có thể đổi Xbox thành Steam hoặc Play Night và có kèm cả màn hình khởi động luôn. Nguyên lý của nó cũng là tắt Xbox giống ý định của tôi, nhưng mà tôi lại còn chạy Steam rồi sau đó là Play Night nên chúng ta sẽ phải tìm một cách khác. Xe bắt buộc phải có một chương trình nào đó đang chạy. Bảo sao khi nãy tôi tắt Xbox thì nó mở Xbox lên lại. Rồi tôi hiểu rồi. Vậy giờ tôi chỉ cần chạy lệnh xóa Xbox sau khi Play Night đã khởi động xong là được. Người này có cả code xóa Xbox luôn á. Yoink. Yo. Đuôi của file PowerShell là PS1 á. Đến giờ tôi mới biết luôn á. Sony không kiện à. Ok, tạo file PS1, dán code này vào và copy lệnh này dán vào file chạy intro. Đây là lệnh để chạy màn hình khởi động của tôi. Cái file này sẽ được chạy ngay sau khi Play Night khởi động xong. Nãy nghĩ sao mà tôi lại tạo thêm một file batch nữa chỉ để chạy file close Xbox. Run close cơ đấy. Thôi dù sao thì nó cũng đã ổn rồi. Xbox đang chạy nha. Nếu chạy Play Night thì yes. Xbox mất rồi. Let's go. Giờ thì tôi sẽ restart lại máy xem nó thế nào. Không có gì xảy ra cả. Tôi thề là chuyện xui xẻo nó cứ liên tục xảy ra với tôi ấy. Tại sao lại là tôi? Đâu ai ngờ là nó lại thực sự xảy ra lỗi đúng theo cảnh báo đâu. Vậy có nghĩa là chỉ còn cách cuối cùng. Tôi sẽ phải làm chuyện khốn nạn, tàn nhẫn và vô nhân đạo nhất. Giữ đúng nguồn để tắt nguồn á. Không, đừng nhìn nó. Nó lên rồi. Cuối cùng nó cũng lên rồi. Nó chạy rồi, yes. Nhưng mà vẫn có Steam. Tôi nghĩ là do nó mở Steam 2 lần. Kinh nghiệm của tôi trước đây là nếu mở Steam 2 lần thì lần đầu Steam sẽ không hiện, nhưng lần thứ hai thì chắc chắn nó sẽ hiện. Vậy thì tôi sẽ thử tắt cái Steam Hidden này đi. Thôi được rồi, tôi nghĩ tôi đang bị troll. Hoặc là cái máy của tôi có vấn đề, hoặc là tôi có vấn đề. Well, còn là lỗi của ai nữa nhỉ boy? Thực sự xin lỗi bro. Trong lúc tôi edit video thì tôi phát hiện ra là tôi ghi thiếu lệnh nên Steam nó hiện là do Play Night nó mở Steam. Và tôi quên bật cái này chạy khi login. Nhưng dù sao thì đây cũng là một happy accident. Kết quả là tôi đã tốn thêm một tuần để tự tìm đường vào. Có thể là do Play Night mở quá sớm nên chính Play Night đã mở Steam. Vậy thì tôi sẽ chuyển qua Task Scheduler. Ok, không được thì tôi sẽ dùng file Steam của tôi. Nó mở cả Steam và Play Night luôn. Đổi Task Scheduler sang chạy Game X. Giờ nó còn không thèm mở. Nó sắp diễn ra rồi đấy.
Bình thường nó vẫn chạy mà ta. Nè, trong Task Manager nó vẫn hiện Steam mà. Vậy mà thấy quá nó không hiện. Hả? Ô vãi cả nồi, nó đang chạy trong nền. Tôi ghét Windows. Tất cả chỉ vì cái Task Scheduler chết tiệt này. Mấy người nghe gì không? Đúng rồi đấy, nó vẫn đang chạy ở dưới nền. Được rồi, đổ kế hoạch. Nhớ cái người chạy Steam để lợi Xbox hồi nãy chứ. Tôi muốn dùng thử nó. Theo tôi biết thì cái UC Unit này nó có độ chạy nhanh hơn Run. Vậy thì tôi sẽ cho nó chạy Steam trước và bỏ Play9 chạy qua Task Scheduler. Giờ nó còn chạy thêm chạy trong nền. Tôi đã làm mọi cách, chả có thứ gì hoạt động hết. Mọi thứ ghét tôi cũng ghét tôi. Bạn có biết rằng mọi vấn đề bạn đang gặp phải đều là do bạn vẫn đang thở không? Mọi người có biết không? Rõ ràng là Task Scheduler đang nghĩ rất ngầu với thứ đang làm với tôi. Dẹp Task Scheduler đi, tôi quay lại cái ban đầu. Chạy trong thư một run. Nhưng mà tôi sẽ chạy file game X của tôi. Tôi biết ngay tôi là một thằng bất tài. Sao tôi cứ thích mấy cái trò. Nó chạy rồi. Tôi biết ngay mà. Rồi tôi hiểu sao rồi. Nãy tôi quên chỉnh cái này thành Start at Login. Thế nên lúc nãy khi mà tôi về lại màn hình desktop á, thì nó mới chạy. Ok, để tôi sửa lại. Chạy đi. Yes, nó không hiện Steam nữa. Mọi người thấy chưa? Tôi là thiên tài. Đây mới là cái thứ tôi đang nói. Ok, tôi hiểu tôi còn phải làm gì rồi. Xóa hai cái file tự chạy này đi cái đã. Giờ tôi có thể dừng ở đây. Nhưng cái Xbox đang thực sự làm tôi rất ngứa mắt. Tôi không thích mỗi lần mở máy là bị cái thứ này đập vô mắt đâu. Và cái thời gian load nó vẫn còn hơi lâu. Tôi nghĩ ra hai cách như sau. Một là làm sao đó để giao diện Xbox chỉ có một màu đen thui. Chắc chắn 100% là không được. Hoặc là chúng ta có thể mở intro ngay sau khi login vào máy. Nó sẽ chạy đè lên che Xbox đi. Nhưng nó sẽ không tắt mà nó sẽ cứ giữ như vậy tới khi nào mà Play9 mở lên. Rồi Play9 sẽ chạy lệnh tắt intro. Let me cook. Đây, tôi thấy trong intro có lệnh auto exit. Nếu chúng ta xóa nó đi có nghĩa là nó sẽ luôn luôn chạy full màn hình. Yes! Nó đang thực sự hoạt động theo đúng tưởng tượng của tôi. Giờ chỉ cần viết lệnh thoát nó trong Play9 thôi. Quá đơn giản. Tôi yêu lập trình. Nguyên lý như sau. File Xbox sẽ mở video, chờ khoảng 5 giây rồi tắt Xbox, giữ nguyên intro cho tới khi nào mà Play9 khởi động và tắt intro. Nghe thuyết phục đấy. Chạy thử thôi. Sao Play9 lại chạy trước? Ủa intro, từ căng thời gian là hết rồi. Sao lại báo lỗi nhờ? Tôi làm gì có chạy lệnh sau khi thoát Play9 đâu. Rạch nhầm. Đáng lẽ tôi phải check lỗi trước chứ tôi quên mất. Phải để cái lệnh tắt intro lên trên này mới đúng này. Tôi còn chưa thêm lệnh tự chạy intro nữa chứ. Bảo sao nãy căng thời gian lệch. Xóa cái này đi. Phải để lệnh chạy intro vào file game X mới đúng. Quên mất hai dấu này. Nhưng mà khi không có cửa sổ FF Play thì Play9 sẽ báo lỗi. Thế thì lại bất tiện quá. Web, có vẻ chúng ta lại cần thêm một file path nữa rồi. Lý do tôi dùng file path là nó không báo lỗi ở bên ngoài. Ok, chạy thử cái đã. Có vẻ ngon nghẻ đấy. Yeah, có vẻ ok phết rồi đấy. Nhưng mà vẫn còn một chút siêu khúc này tôi nghĩ mình vẫn có thể làm tốt hơn. Các người chưa thấy tiềm năng thực sự của ta đâu. Vấn đề là thư mục run vẫn có một chút thời gian delay sau khi log on. Thế nên tôi sẽ chuyển sang dùng user init để cải thiện thời gian load thêm nữa. Tuy nhiên, mấy người làm sai gì đó rồi làm máy hỏng thì tôi không có chịu trách nhiệm đâu ạ. Chỉ cần thêm đường dẫn file game X sau dấu phẩy là được. Cái intro bị khởi động sớm rồi. Quá sớm mà đằng khác. Và đó là điều tốt. Vì tôi là một con người ghét chờ đợi mà. Chờ đợi quay. Điều đó có nghĩa là thời gian khởi động của nó rất là nhanh. Vậy nếu giờ tôi để Steam với Play9 chạy trước rồi chạy intro ngay sau khi đã login vào thì sao? Tôi sẽ để file Xbox và thư mục run. Yo, nó load cực nhanh luôn ấy. Rồi, vì Play9 chạy xong rồi intro mới chạy nên sẽ không có lệnh thoát intro. Giờ tôi có thể quay lại để intro chạy ngay sau khi Play9 mở như ban đầu. Nhưng mà như vậy thì nó vẫn hiện Xbox và Steam các thứ. Tôi muốn intro nó chạy sớm hơn, nhìn vậy nó sẽ liền mạch và đẹp hơn. Nếu vậy thì cho intro chạy bằng Task Scheduler. Tôi quên mất là cái Task Scheduler nó cứ chạy trong nó dẹp. Tôi đang thực sự không biết mình đang làm gì nữa rồi. Hay là mở Steam trước, chờ vài giây mở intro rồi tắt Xbox rồi tải thêm file mới để chạy Play9 sau. Xong rồi chờ 5 giây tắt intro. Được. Tôi lại phức tạp hóa vấn đề lên rồi. Nó lại y như hồi nãy vẫn load lâu. Đây là một vòng luẩn quẩn.
Giờ tôi đang tự hỏi, tôi viết lệnh giống trong file batch mà sao Play9 lại báo lỗi nhờ? Ý tôi là Play9 nó dùng ngôn ngữ gì ấy? À đúng rồi, PowerShell. Tôi dùng nó gần 2 năm rồi mà vẫn chưa bao giờ tìm hiểu về nó. Nhưng mà thật may mắn vì tôi đã phát hiện ra. Tôi nghĩ lệnh PowerShell khi chạy sẽ không phải mở cửa sổ. Như vậy thì nó sẽ không bị nhấp nháy mỗi lần vào Play9 nữa. Đúng rồi, tôi đang rất hào hứng với cái phát hiện của mình. ChatGPT. Tôi đã nhờ ChatGPT viết lệnh PowerShell chạy file batch không hiện cửa sổ. Thay vì lệnh PowerShell để chạy lệnh có chức năng giống file batch, tôi có đặc biệt không vậy? Ok, tôi đã bỏ Play9 full screen chạy run. Có nghĩa là xóa file Play9 này đi. Nhưng mà nó vẫn bị nháy. Thôi được rồi, chúng ta có thể xóa file này, chuyển lệnh tắt Xbox qua tắt intro luôn đi, tăng cái thời gian bắt đầu chạy intro lên một tí. Ok, càng tốt đấy. Tôi vừa nhớ ra cái file Xbox này chạy lệnh gì ấy nhờ? Đúng rồi, lệnh PowerShell. Biết cái gì cũng chạy lệnh PowerShell không? Play9 chứ còn cái gì ở đây nữa. Có nghĩa là tôi chỉ cần bỏ một dòng lệnh duy nhất này vào Play9 thôi và thêm phần không báo lỗi ở bên ngoài. Nãy giờ tôi đang làm cái trò gì vậy? Cái lệnh PowerShell này thực chất là nó vẫn đang chạy file batch, mà file batch thì chắc chắn nó sẽ hiện cửa sổ. Đó là lý do nó vẫn bị nháy. Thế nên tôi đã đổi lệnh xóa intro sang lệnh PowerShell luôn. Đấy, nhìn đi, gọn chưa? Xbox đang chạy nhá, thử lệnh nè. Yes, mấy người thấy gì chưa? Đây là lý do chúng ta tin tưởng vào bản thân. Đây là lý do chúng ta tiếp tục sống. Là lý do luôn có một cọng dây thừng vào trong tủ quần. À, tôi nói đủ rồi. Có nghĩa là tạm biệt file này. Thấy gì chưa? Chúng ta chỉ còn một file duy nhất. Đây mới là cái thứ tôi đang nói. Yes. Ý tưởng mới, Play9 vẫn đang khởi động hơi lâu. Tôi sẽ tận dụng 100% tiềm năng của cái user unit. Video dài khoảng 10 giây. Ok, tôi sẽ đợi chờ khoảng 9 giây đi. Và ngay sau đó là chạy Play9. Dẹp file Play9 chạy run đi. Ok, thử lại. Yes. Intro chạy quá không? Play9 chạy ngay sau đó chứ. That's why he's the GOAT. Tôi sẽ chỉnh lên 10 giây cho nó đầy đủ intro. Vấn đề duy nhất còn sót lại là cái cửa sổ Steam này. Phải chia có cách nào đó để tắt hoặc ẩn cái Steam đi. Tất nhiên là làm gì có cách nào. Sao trước giờ không có ai ý kiến gì về cái này nhờ? Hoặc là nó đang nằm canh canh ở trong Steam mà tôi không biết. Ok, thua keo này ta bạc keo khác. Phương án B, tôi sẽ chỉnh cái video để nó luôn nằm ở trên Steam và Play9. Ở đây đã viết là always on top rồi nhưng mà vẫn không được. Phương án C, ChatGPT kêu tôi dùng auto hotkey mà máy tôi có phần mềm đó chứ nhờ? Hell no, không đời nào tôi tải thêm đâu. Phương án D, chuyển FF Play sang MPV và nó vẫn không được. Thôi trở lại như cũ cái đã, sao vẫn không được ta? Nó được, nó chạy được kìa. Đó, thấy gì chưa? Đó mới là cái kết quả mà tôi mong muốn. Nhưng mà sao giờ lại chạy? À, nó chỉ ổn vì tôi đang chạy nó ở trong chế độ desktop. Tôi có suy đoán như sau. Trong xe nhìn thì có vẻ là intro đang chạy ở full màn hình, nhưng thật ra thì nó đang chạy ở dạng một cái cửa sổ riêng biệt. Và xe ưu tiên hiện những phần mềm mới mở, nên khi Play9 chạy, nó sẽ không đè lên intro mà thực chất là nó ẩn cái intro đi. Bằng chứng là cái màu nền không phải là màu đen của intro mà là màu xám. Đó là màu nền của xe. Trước khi bỏ cuộc thì tôi muốn thử xem nếu không đợi thời gian chờ 10 giây thì nó có chạy nhanh hơn và nó có ẩn cái Play9 đi không. Vì Play9 chạy rất sớm mà, cho tôi không kiểm soát được Play9 sẽ chạy lúc nào nên thêm auto exit vào lại. Có vẻ vẫn vậy, nó vẫn bị Play9 ẩn mất. Nhưng mà cái tôi sợ là Play9 mở không được nhất quán, lúc sớm lúc trễ. Nên tôi nghĩ tốt nhất là cứ để 10 giây lại, coi như là chờ Steam khởi động luôn là đẹp. Siêu tối ưu. Tôi nghĩ đó là giới hạn của mình rồi. Hy vọng là tôi sẽ tìm ra cách xóa cái này trong tương lai, hoặc là bạn có thể tìm thấy nó. Giờ mới là lúc quan trọng nhất. Chúng ta đã giải quyết được vấn đề giao diện, hỗ trợ tay cầm, tắt Xbox, thậm chí còn làm cái intro đẹp và hoàn thiện hơn trước. Liệu chúng ta có phá đảo được cái 35 giây không? À, thời gian trước đây của máy tôi là 48.03 giây nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Thời gian tính từ lúc logo man xuất hiện. Đã về intro. Khi Play9 hoàn toàn ổn định, 31.23 giây. Yes. Vậy là nhanh hơn trước tận 16.8 giây. Để xem nó tối ưu hệ thống như nào nào. Giảm 2GB RAM. CPU cũng chạy hơn.
Tất nhiên đây chỉ là chạy Play 9 với Steam ở trong nền. Người khác đã làm so sánh game và FPS của nó cũng không khác biệt mấy so với chạy ở desktop. Tôi không có làm so sánh game trước sau đâu. Mấy người thích coi thì qua mấy kênh khác họ làm đầy ra mà. Có khi còn làm tốt hơn tôi làm nữa. Nhưng mà tôi nghĩ nếu không dùng xe thì thời gian load sẽ còn nhanh và đẹp hơn. Ok, phải thử luôn. Tắt xe đi, xóa lệnh chờ đi và đẩy Play 9 sau Steam. Nhớ thêm cái auto exit vào lệnh chạy intro. Xóa sạch lệnh trong Play 9 đi. Lần này vì intro chạy ở trên nên bất cứ khi nào Play 9 sẵn sàng thì nó sẽ khởi động ở dưới intro. Có nghĩa là nó sẽ mở rất nhanh, 29.02 giây. Đi thật rồi. Ít lệnh hơn nè, chạy còn lệnh trong Play 9 luôn, quá đỉnh. Nhưng mà tôi nghĩ tôi vẫn sẽ bám lấy xe vì nó có giao diện khá là hoàn chỉnh cho máy chơi game, có phím tắt để tắt game nữa. Dù không tăng được bao nhiêu FPS nhưng mà tiết kiệm và tối ưu được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Đây sẽ là tổng kết lại nếu bạn cũng muốn làm giống tôi. Tại một file path tôi đặt tên file là Gaming X. Đây là lệnh cho ai thích sử dụng với Xbox Full Screen Experience, còn đây là lệnh cho ai chỉ dùng trên Windows. Bình tĩnh đi, lệnh tôi sẽ để ở trong mô tả, không cần lấy điện thoại cả chục đâu. Nếu bạn sử dụng xe thì bạn cần thêm lệnh này vào trong Play 9. Đã nói rồi, nó có ở trong mode. Giờ kể cả bạn có dùng xe hay không thì hãy copy đường dẫn file Gaming X, mở Regedit và vào đường dẫn này nhấn chuột phải vào User Unit, chọn Modify, sau dấu phẩy dán cái đường dẫn này vào. Ấy, tất nhiên nếu bạn sợ máy bị trục trặc gì á thì có thể tạo file mới trong đường dẫn Run và dán đường dẫn file Gaming X vào. Nó chỉ chậm hơn vài giây thôi nhưng mà nó an toàn hơn và thế là chúng ta đã xong. À quên, mấy người còn phải tải cái file intro này nếu muốn có màn hình khởi động. Tôi có làm video hướng dẫn rồi đó, bạn có thể tìm thấy link tải trong mô tả. Nó đã bao gồm Play 9 có giao diện nè, giải lập để mấy người chỉ cần bỏ game vào nè, file intro nè, nó có khá là đầy đủ ấy. Giờ thì mấy người nợ tôi một like và một đăng ký rồi đấy. Mau chóng làm đi. Ok, xong rồi thì phải trải nghiệm. Đây là tay cầm DualSense, một thứ chắc chắn Xbox sẽ không bao giờ hỗ trợ, nhưng vì chúng ta có Steam nên nó sẽ chạy mà không cần phải tải thêm bất cứ một phần mềm thứ ba nào cả. Mở máy. Trời ơi, siêu nhanh luôn. Lần trước để intro chạy sau Play 9 thì nó khá là cái yếu chế. Kiểu game nó ở ngay kia rồi mà mình vẫn phải chờ cái màn hình khởi động nó load sau. Còn đây là bắt buộc phải chờ thì mình phải chịu. Controller đã được chuyển sang màu xanh nhạt, có nghĩa là nó đã được Steam hỗ trợ. Chạy quá ngon. Lần này có nhiều cái khác hay lắm nha. Có thể tùy chỉnh giao diện, có cả video giới thiệu game các thứ nữa chứ. Nhưng mà tôi đơn giản lắm, chỉ cần có game hiện lên trên là quá đủ với tôi rồi. Wow, tôi không ngờ là tôi có thể làm tới mức này luôn á. Tất nhiên là nếu chỉ có mình tôi thì không thể nào tiến tới mức này được. Tôi chỉ là một con người thiểu năng với rất nhiều vấn đề kỹ năng. Đầu tiên phải cảm ơn bạn này vì đã gợi ý con đường này cho tôi. Tiếp theo là cảm ơn Microsoft vì đã tung ra quả banger này. Tôi thực sự rất mong chờ vào bản chính thức. Tiếp theo nữa là những con người trên Reddit đã gợi ý cho tôi những thứ tôi chưa biết. Và cuối cùng là cái lưng đã gãy của tôi vì đã phải sửa code liên tục xuyên suốt một tuần. Đây sẽ là video khép lại năm 2025. Tôi phải nói thật là mấy người bị làm sao ấy. Sao mấy người có thể tận hưởng coi một thằng ngu làm mấy trò vớ vẩn hay được nhỉ? Dù sao thì cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã cho một con người đầy khiếm khuyết như tôi một cơ hội được làm những thứ mình thích và chia sẻ nó với mọi người. Mong là mọi người đã có một khoảng thời gian giải trí khi xem một video vô cùng hỗn loạn và khó hiểu. Hẹn gặp lại mọi người ở năm sau. Hiểu không? Là sắp hết năm 2025 rồi ấy. Thực ra là còn mấy ngày nữa là qua năm sau rồi, nhưng mà tôi nói là qua năm sau cho nó dài, hiểu không?